Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, theo Đại cương lịch sử Việt Nam tập 3, từ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Bành Trướng Trung Quốc cho quân đội với lực lượng 32 sư đoàn, tương đương khoảng 600.000 quân, 550 xe tăng, 480 khẩu pháo, cùng 1.260 súng cối mở cuộc tiến công xâm lược nước ta theo dọc tuyến biên giới phía Bắc từ Móng Cái Quảng Ninh đến Phong Thổ Lai Châu dài hơn 1.400 km. Báo cáo của Hội đồng Chính phủ năm 1979 khẳng định rằng cuộc chiến này được đối phương tiến hành theo một kế hoạch đã được chuẩn bị từ lâu. Theo đó, dựa vào số quân rất đông, quân đội Trung Quốc đã cùng một lúc tiến công trên nhiều hướng, lấy 3 hướng Cao Bằng, Lạng Sơn, Hoàng Liên Sơn làm trọng điểm. Các hướng đều tập trung lực lượng rất lớn, kết hợp bộ binh, pháo binh với xe tăng, tiến công ồ ạt đánh liên tiếp hết đợt này đến đợt khác, không kể thương vong. Họ muốn mau chóng phá vỡ các trận địa phòng thủ, đập tan sự kháng cự của lực lượng vũ trang nước ta, nhanh chóng chiếm lấy các mục tiêu đã định sẵn, chiếm lấy các thị xã Cao Bằng, Lạng Sơn và Lào Cai trong vòng 1 hoặc 2 ngày, đặc biệt là cuộc chiến khốc liệt tại Lạng Sơn và Cao Bằng. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại cuộc chiến khốc liệt tại Lạng Sơn và Cao Bằng trong cuộc chiến biên giới phía Bắc bảo vệ nước ta. Trên mặt trận Lạng Sơn, theo công bố chính thức, 19.000 quân Trung Quốc đã phải bỏ mạng ở Lạng Sơn, tiêu diệt và đánh thiệt hại nặng 3 trung đoàn và 4 tiểu đoàn của địch, phá hủy 76 xe tăng, thiết giáp, 52 xe quân sự. Trên hướng Tràng Định, trung đoàn 199, tiểu đoàn 6 Tràng Định, đồn biên phòng Pò Mã, Bình Nghi cùng dân quân đội Cấn, Tri Phương, Quốc Khánh vừa bám đánh, ngăn chặn địch ở chốt Pò Mã, Pò Pùn, Lũng Xá, Khao 10, Bản Tang, vừa tổ chức sơ tán hơn 10.000 đồng bào khỏi khu vực chiến sự. Ngày 25 tháng 2, trên hướng này, quân xâm lược Trung Quốc chiếm được thị trấn Thất Khê. Trên hướng Lộc Bình, trung đoàn 123, tiểu đoàn 9 Lộc Bình, đồn biên phòng Chi Ma cùng dân quân Tú Mịch, Yên Khoái chiến đấu bảo vệ các điểm cao 540, 468, 557, khu vực Bản Thín, Bản Lan, điểm cao 412, 481, 402, phản kích buộc địch phải co cụm lại ở phía nam núi Mẫu Sơn. Đến ngày 28 tháng 2, trên hướng này, quân Trung Quốc chiếm được thị trấn Lộc Bình. Trên hướng Đình Lập, sư đoàn 338, tiểu đoàn 131 Đình Lập, đồn biên phòng Bắc Sa, Chi Lăng hiệp đồng với tự vệ các nông lâm trường, chặn đánh địch ở điểm cao 899 Chè Mùng, 538 Bản Chắt, 476, 549 Mỏ Than Na Dương. Đặc biệt, ngày 22 tháng 2, sư đoàn 338 đã chủ động dùng trung đoàn 460 tổ chức tiến công vào hậu phương của địch, loại khỏi vòng chiến đấu tiểu đoàn Trung Quốc và phá hủy toàn bộ khu doanh trại hậu cần của chúng. Ngoài ra, sư đoàn còn cho công binh luồn sâu 20 km vào sau lưng địch, đánh sập 2 cầu và dùng bộ phận tinh nhuệ tập kích sân bay Ninh Minh ở tỉnh Quảng Tây Trung Quốc. Trên hướng Văn Lãng, một bộ phận của trung đoàn 12 sư đoàn 3, tiểu đoàn 7 Văn Lãng, đồn biên phòng Tân Thanh, Nà Hình đã phối hợp phòng ngự có hiệu quả ở Nà Nôi, Bản Thấu, Thụy Hùng, buộc địch phải tạm dừng tiến công ngày 17 tháng 2. Trên hướng Cao Lộc, tiểu đoàn 8 Cao Lộc, đồn biên phòng Thanh Lòa, Ba Sơn cùng một bộ phận trung đoàn 141 sư đoàn 3 chặn địch ở điểm cao 499 Xuất Lễ trên hướng Bản Sâm, Thanh Lòa. Đặc biệt, tại hướng trọng điểm Đồng Đăng, từ sáng ngày 17 tháng 2, cuộc chiến đấu ác liệt diễn ra liên tục xung quanh thị trấn Đồng Đăng, cách thị xã Lạng Sơn 14 km và ngã ba Tam Lung, cách thị xã Lạng Sơn 7 km, với các điểm nóng ở khu vực cửa khẩu Hữu Nghị và điểm cao 402, cùng chốt Thâm Mô, pháo đài điểm cao 339, ga Đồng Đăng, khu đồi Chầu Cảnh, điểm cao Khôn Làng. Mặc dù bị tổn thất, các đơn vị hỗn hợp của sư đoàn 3, trung đoàn 12 Thanh Xuyên, tiểu đoàn 11 bộ đội địa phương, tiểu đoàn 1 cảnh sát cơ động, đại đội 5 công an vũ trang, đồn biên phòng Hữu Nghị Quan cùng dân quân tự vệ tại chỗ đã kiên cường bám trụ trận địa, đồng thời tổ chức tiến công giành giật các vị trí bị chiếm đóng, gây cho đối phương những thiệt hại hết sức nặng nề. Bị giam chân suốt nhiều ngày, đến ngày 22 tháng 2, quân Trung Quốc tăng cường lực lượng mở một đợt tiến công mới vào Tân Yên, Đồng Đăng. Nhờ ưu thế vượt trội về binh lực, hỏa lực, sau hàng loạt trận đánh liên tục, đến ngày 23 tháng 2 năm 1979, địch chiếm được khu vực Tân Yên, Đồng Đăng, đến ngày 27 tháng 2 chiếm được khu vực Tam Lung.
Ngày 24 tháng 2 năm 1979, Quân khu 1 quyết định thành lập Mặt trận Lạng Sơn. Thiếu tướng Hoàng Đan, Phó Giám đốc Học viện Quân sự cấp cao được điều về giữ chức Phó Tư lệnh Quân khu kiêm Tư lệnh Mặt trận. Đồng thời, 2 sư đoàn chủ lực cùng nhiều tiểu đoàn bộ binh, binh chủng và dân quân tự vệ ở tuyến sau được điều động lên chi viện cho tiền tuyến. Từ ngày 23 tháng 2, sau khi tiến hành sơ tán các cơ quan và nhân dân trong thị xã Lạng Sơn, đội hình phòng thủ của ta được điều chỉnh lại. Sư đoàn bộ binh 3 và trung đoàn 197 Bắc Thái mới tăng cường đảm nhiệm phòng ngự khu vực phía Tây và Tây Nam thị xã. Sư đoàn bộ binh 327, trung đoàn xe tăng 407 và các đơn vị của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đảm nhiệm khu vực phía Bắc và phía Đông thị xã. Trung đoàn phòng không 272 bố trí ở cả phía Bắc và phía Nam thị xã, vừa chi viện bộ binh chiến đấu vừa sẵn sàng đánh trả máy bay của địch. Từ ngày 28 tháng 2, cuộc chiến đấu trên mặt trận Lạng Sơn bước sang một giai đoạn cam go mới. Phía Trung Quốc huy động thêm bộ binh, xe tăng, pháo binh, mở cuộc tiến công quy mô lớn trên cả 3 hướng Đông, Bắc và Tây nhằm đánh chiếm thị xã. Lực lượng vũ trang của ta tổ chức kháng cự quyết liệt, các trận đánh phòng ngự, tập kích và phản kích dữ dội diễn ra trên các trục đường 1A, 1B, Bảo Sâm, Cao Lộc vào thị xã, khu vực Tam Thanh, Nhị Thanh, Hoàng Đồng, Mai Pha và thị trấn Kỳ Lừa. Ở phía sau, sư đoàn 337 lên tăng cường từ chiều 25 tháng 2 cũng bước vào chiến đấu với mũi vu hồi chiến dịch của địch trên đường hướng cầu Khánh Khê, đường 1B. Chiến sự diễn ra vô cùng căng thẳng, có những nơi như điểm cao 500, 607, 649 đường 1B, 449, 473 Cao Lộc, hai bên liên tục giành đi giật lại nhiều lần. Ngày 2 tháng 3, quân đoàn 5 trực thuộc quân khu 1 do Thiếu tướng Hoàng Đan làm tư lệnh và Đại tá Phí Triệu Hàm làm chính ủy được thành lập. Các sư đoàn bộ binh đang chiến đấu để bảo vệ Lạng Sơn, cùng các trung đoàn binh chủng quân khu 1 được đặt dưới quyền chỉ huy của Bộ Tư lệnh Quân đoàn. Chiều tối cùng ngày hôm đó, quân Trung Quốc chiếm được thị trấn Kỳ Lừa, các đơn vị của ta rút về Nam sông Kỳ Cùng. Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 quyết định điều sư đoàn 3 về làm lực lượng dự bị. Riêng trung đoàn 12, sư đoàn 3 tiếp tục bám trụ trên đường 1B đánh vào sau lưng địch, phối hợp với sư đoàn 337 kiên quyết chốt chặn tuyến giao thông này, không cho địch vượt qua cầu Khánh Khê tiến sang thị xã và huyện Văn Quan. Ngày 3 tháng 3, đối phương tiếp tục tung thêm lực lượng tiến công vào. Trên hướng chính, địch tổ chức 3 mũi đột kích từ điểm cao 520, Hoàng Đồng và Kỳ Lừa. Trên hướng Mai Pha, địch cũng tổ chức 2 mũi đánh từ phía Bắc sông Kỳ Cùng và Đông Nam thị xã. Đến ngày 4 tháng 3, trên hướng Đông, Đông Nam, quân Trung Quốc chiếm được khu vực Nam sông Kỳ Cùng, sân bay Mai Pha và các khu phố trong thị xã Lạng Sơn. Tối ngày 4 tháng 3, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 thông qua và bắt đầu triển khai phương án mở chiến dịch phản công. Lực lượng tăng cường của Quân đoàn 1 cũng đã hoàn tất triển khai vào vị trí chiến đấu trên tuyến Chi Lăng, Đồng Mỏ, Hữu Kiên phía Nam thị xã. Trung đoàn pháo binh 204 với 36 dàn hỏa tiễn bắn loạt BM-21 đã tập kết và lấy phần tử sẵn sàng khai hỏa. Ngày 5 tháng 3, giữa lúc các sư đoàn trên mặt trận đang ráo riết chuẩn bị thì trưa hôm đó, nhà cầm quyền Bắc Kinh tuyên bố rút quân khỏi Việt Nam. Và ngày hôm sau, quân Trung Quốc rút quân về phía Bắc sông Kỳ Cùng. Bộ Quốc phòng quyết định cho dừng chiến dịch phản công. Từ ngày 6 tháng 3, lực lượng vũ trang ta tiếp tục tiến đánh những bộ phận địch còn chiếm đóng trên lãnh thổ Việt Nam, buộc đối phương phải rút khỏi Cao Lộc, Lộc Bình, Đồng Đăng, Tân Thanh về phía bên kia biên giới. Theo công bố chính thức, Lạng Sơn đã loại khỏi vòng chiến đấu 19.000 quân Trung Quốc, tiêu diệt và đánh thiệt hại 3 trung đoàn và 4 tiểu đoàn địch, phá hủy 76 xe tăng, thiết giáp, 52 xe quân sự. Để lập nên chiến công này, sư đoàn 3 hy sinh 6,6% và bị thương 8,4% quân số. Sư đoàn 337 hy sinh 650 cán bộ chiến sĩ. Sư đoàn 338 hy sinh 260 cán bộ chiến sĩ. 20 cá nhân và 14 đơn vị được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Quân đoàn 5 được mang danh hiệu Binh đoàn Chi Lăng. Sư đoàn 337 được tặng danh hiệu Sư đoàn Khánh Khê. Trên mặt trận Cao Bằng, ở Cao Bằng, hướng tiến công chính của địch là ở Nông Thông Hà Quảng và Phục Hòa Đông Khê. Nhờ huy động một lực lượng áp đảo nên ngay từ những ngày đầu, đối phương đã có nhiều mũi tiến khá sâu vào lãnh thổ của Việt Nam, chia cắt và gây rối loạn hệ thống chỉ huy của ta. Trên hướng Hà Quảng, cuộc chiến đấu của trung đoàn 246, sư đoàn 346,
Tiểu đoàn 6 Hà Quảng, đồn biên phòng Sóc Giang Nậm Nhũng cùng bộ đội địa phương và dân quân tự vệ diễn ra suốt 4 ngày liền, từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 trên các chốt Cốc Ngưu, Cốc Nhu, Cốc Vường, điểm cao 505, Trúc Long Địa Lan, Nà Xác, Trường Hà, chặn đứng hướng tiến công rất mạnh của địch ở khu vực cửa khẩu Sóc Giang. Bị tổn thất không tiến lên được, ngày 22 tháng 2, quân Trung Quốc làm đường cho xe tăng vượt biên giới ở khu vực mốc 109 theo hướng Park Bó, Nà Mạ, Đôn Trương, đánh vu hồi vào sau lưng và bên sườn trận địa của ta, kết hợp với tấn công chính diện theo hướng cửa khẩu Bình Mãng, Sóc Giang. Trung đoàn 246 mặc dù chiến đấu rất dũng cảm nhưng bị bao vây và cắt đường tiếp tế. Trước sức ép của địch, quân ta phải rút khỏi Sóc Giang lên khu vực thung lũng núi giữa Hà Quảng và Thông Nông tiến hành đánh du kích. Địch chiếm được Sóc Giang và tiếp tục phát triển xuống phía nam Hà Quảng. Trên hướng Trà Lĩnh, Trung đoàn 677 Sư đoàn 346 bảo vệ hướng phòng ngự chủ yếu của sư đoàn, phối hợp với đồn biên phòng Trà Lĩnh và các đơn vị địa phương kiên cường đánh địch ở Bình Độ 700, đồi Quyết Tử, đồi Thanh Niên, điểm cao 800 và 815, khu vực mỏ mangan, trục đường Xuân Nội, Quang Trung, đánh bại các đợt tiến công của địch trong nhiều ngày. Tuy nhiên, ngày 26 tháng 2, địch chiếm điểm cao 815 lần thứ hai. Trung đoàn 677 phải lui về phía sau, phân tán cùng dân quân các bản làng tiếp tục chiến đấu. Trên hướng Quảng Hòa, Trung đoàn 567 cùng đồn biên phòng Tà Lùng, tự vệ nông trường và dân quân Đại Tiến, Cách Linh giữ vững trận địa chốt chặn ở khu vực đèo Khâu Chĩa suốt 12 ngày đêm. Có những ngày đẩy lùi 7 đến 8 đợt tiến công gây thiệt hại nặng cho địch, không để đối phương dùng khu vực này làm bàn đạp tiến về hướng Quảng Uyên. Trên hướng Trùng Khánh, Hạ Lang, Bảo Lạc, địch cũng tấn công các đồn biên phòng Pò Peo, Bí Hà, Lý Vạn, Cốc Pàng, Nậm Quét cùng một số chốt lực lượng của địa phương. Trên hướng Thông Nông và Thạch An, do phòng ngự của ta sơ hở, quân Trung Quốc nhanh chóng chiếm được thị trấn Thông Nông và Đông Khê, rồi dùng xe tăng tiến thẳng về thị xã Cao Bằng. Sáng ngày 17 tháng 2, nhân viên bưu điện huyện Thạch An báo cáo về tỉnh cho biết rằng xe tăng địch cắm cờ Việt Nam để đánh lừa chúng ta, đi qua phía trước cửa nhà bưu điện hướng về thị xã. Được tin này, Tư lệnh quân khu 1 lập tức ra lệnh cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và sư đoàn 346 tổ chức đưa lực lượng đến đèo Ngườm Kim, Nậm Pàng chặn đánh. Chấp hành mệnh lệnh trên, một bộ phận trung đoàn 851, sư đoàn 346 khẩn trương cơ động và trong các ngày 18 và 19 tháng 2 liên tục chiến đấu với mũi tiến công cơ giới của địch trên đường số 4 và đường từ nước 2 về thị xã, bắn cháy hàng chục xe tăng ở khu vực Bản Sậy, Đức Long. Từ ngày 19 tháng 2, địch bắt đầu áp sát thị xã Cao Bằng từ nhiều hướng. Cuộc chiến đấu bảo vệ thị xã Cao Bằng suốt nhiều ngày nhưng do tương quan lực lượng chênh lệch, đến ngày 24 tháng 2, đối phương chiếm được thị xã Cao Bằng và có những mũi vu hồi đánh lấn xuống khu vực đường số 3, Khâu Đồn, đèo Cao Bắc, có những mũi thọc sâu vào lãnh thổ Việt Nam 50 đến 60 km ở tại Hồ Sìn. Nhiều đơn vị của ta bị tổn thất, rơi vào thế bị chia cắt, bao vây cả bốn mặt. Ngày 26 tháng 2 năm 1979, Quân khu 1 quyết định thành lập Bộ Tư lệnh Mặt trận Cao Bằng do Đại tá Đàm Văn Ngụy, Phó Tư lệnh Quân khu đứng đầu. Ngày 28 tháng 2, Bộ Tư lệnh Mặt trận ra lệnh cho Trung đoàn 677 và Trung đoàn 567 vượt vòng vây rút về phía sau để bảo toàn lực lượng, chuẩn bị đánh phản kích địch. Trước tình hình căng thẳng, Quân khu 1 gấp rút điều động Trung đoàn 852 và 183, tiểu đoàn pháo tầm xa 122 ly của Lữ đoàn 675. Các tiểu đoàn bộ đội và tự vệ phía sau lên phối hợp với các đơn vị tại chỗ, tổ chức phòng tuyến mới ở phía nam cầu tại Hồ Sìn, đường số 3, Mỏ Thiết, Tĩnh Thúc. Lực lượng vũ trang của ta đánh lui các đợt tiến công của quân Trung Quốc từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 3. Sau đó phản kích đẩy lui địch về khu vực cây cầu số 5 và ngã ba Khâu Đồn, đồng thời bao vây một bộ phận mũi vu hồi của địch ở Nguyên Bình. Ngày 1 tháng 3 năm 1979, trên mặt trận Cao Bằng, sư đoàn bộ binh 311 gồm trung đoàn bộ binh 169, 529, 531 và trung đoàn pháo binh 456 được thành lập. Tuyến phòng ngự thứ hai được hình thành từ tại Hồ Sìn đến Ngân Sơn. Chiến sự diễn ra quyết liệt trên khắp địa bàn tỉnh. Sư đoàn 311 tổ chức cắt đường số 4, ngăn chặn cơ động tiếp tế của đối phương. Các tiểu đoàn đặc công 20 và 45 luồn sâu vào sau lưng địch, phối hợp với dân quân tự vệ tổ chức nhiều cuộc tập kích, phục kích gây cho quân xâm lược những thiệt hại nặng nề.
2 ngày sau khi Bắc Kinh tuyên bố rút quân, ngày 7 tháng 3, quân Trung Quốc bắt đầu rút khỏi Thông Nông, Trà Lĩnh, vừa đi vừa tàn phá các khu vực nằm trên tuyến đường của chúng di chuyển. Trước tình hình trên, cùng ngày hôm đó, Bộ Tư lệnh Mặt trận hạ lệnh chuyển sang phản kích, dùng pháo binh bắn phá đội hình hành quân, các điểm tập kết người và xe cơ giới của địch. Trước áp lực tiến công của ta, nhiều đơn vị quân xâm lược Trung Quốc vội vã rút chạy, bỏ lại cả xe cộ, vũ khí và thương binh sĩ tử trận. Ngày 14 tháng 3, ở Minh Tâm, một đại đội chủ lực của địch bị lực lượng địa phương của ta vây hãm, đã phải hạ súng đầu hàng vô điều kiện. Ngày 15 tháng 3, quân Trung Quốc rút khỏi thị xã và huyện Hòa An. Ngày 16 tháng 3, rút khỏi Trùng Khánh, Quảng Hòa và Thạch An. Ngày 17 tháng 3, rút khỏi Trà Lĩnh. Ngày 18 tháng 3, rút khỏi Hà Quảng và Thông Nông. Đến đây, chiến sự trên mặt trận Cao Bằng tạm thời lắng xuống. Theo công bố chính thức, trong một tháng chiến đấu trên hướng này, các lực lượng vũ trang và nhân dân Cao Bằng đã loại khỏi vòng chiến đấu khoảng 18.000 quân Trung Quốc, tiêu diệt và đánh thiệt hại 7 tiểu đoàn địch, phá hủy 134 xe tăng, thiết giáp và 23 xe quân sự, giữ kỷ lục về số xe tăng, thiết giáp tiêu diệt được và số tù binh bắt sống. Với các thành tích chiến đấu, 5 cá nhân và 17 đơn vị đã được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Sư đoàn 311 được mang danh hiệu Sư đoàn Đông Khê, Trung đoàn 567 được nhân dân địa phương phong tặng danh hiệu Trung đoàn Khâu Chĩa, Trung đoàn Phục Hòa. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.